cho gọi em hả? Vô đây. Chị gọi em có gì không chị? Chị em sao rồi em? Em xin lỗi, bữa em chạy deadline nhiều quá em quên uống thuốc. Nếu mà anh không thích đó thì em Không anh vui lắm. Anh vui lắm. Cảm ơn em nha. Cảm ơn em đã cho anh một đứa con. Anh sẽ lập tức về nói với má anh để mà cưới em, để chúng ta về chung một nhà nha. Nhưng mà mẹ anh có đồng ý không? Bình thường mẹ anh đã không thích em tại vì hoàn cảnh của em á, nhà nghèo không có xứng với nhà anh. Bây giờ em còn có thai trước nữa, lỡ mẹ không cho anh cưới em thì sao? Không có đâu. Em yên tâm đi. Mẹ anh đang mong cháu mà, sao mà ngăn cản mình được. Bây giờ hả, anh sẽ tìm cách để nói cho mẹ anh hiểu. Rồi bây giờ em cứ bình tĩnh, em cứ sẵn sàng để làm cô dâu xinh đẹp của anh nha. Cô đã có thai, tại sao không báo cho công ty biết? Em Thôi được rồi, từ ngày mai cô cứ ở nhà đi, không cần phải đến công ty làm việc nữa. Chị đừng đuổi em mà. Em có thai nhưng mà em sẽ cố gắng làm việc thật tốt để đảm bảo đúng tiến độ công việc của công ty. Không có cần nói nhiều đâu. Tí nữa cô đem hồ sơ này lên trên phòng nhân sự. Dạ chị, em xin phép. Con ơi, làm vậy có ổn không con? Dạ không có sao đâu bác. Chứ không lẽ bây giờ bác muốn anh Quân rước nhỏ đó về hả? Mà nhà nhỏ đó nghèo như vậy đâu có xứng với anh Quân đâu bác. Mà rồi lỡ thằng Quân nó biết á, rồi nó trách bác sao? Anh Quân á là bị con nhỏ đó mê hoặc rồi. Cái thứ tình cảm dễ tan vỡ như vậy làm sao mà so sánh được với tình cảm mẹ con của bác và anh Quân, đúng không? Sau này khi anh hiểu ra chuyện á, anh Quân sẽ cảm ơn bác vì chuyện ngày hôm nay đó. Thì bác làm như vậy á thì cũng muốn tốt cho nó thôi, đúng không? Dạ đúng rồi. Thôi bác với con đi vô nha. Thôi mình đi. Mẹ. Cô gọi ai là mẹ? Cô ăn nói cho đàng hoàng đó. Bác tới tìm anh Quân hả? Anh Quân vừa mới đi ra ngoài có việc á. Chị ngu thiệt hay là giả ngu vậy? Tôi với bác tới đây á là để tìm chị đó. Có bầu đồ ha? Bác, con nghe nói những người chưa cưới mà có bầu á là những người trơ trẽn, không có đàng hoàng. Mà con không biết cái bầu trong bụng cô ta có đúng là con của anh Quân không nữa đó bác. Cô đừng có nói bậy nha. Anh coi tiết cạn kìa bà. Thì ra là cứ chạy bầu. Bây giờ tôi nói thẳng với cô luôn, tôi không có chấp nhận cô là con dâu. Cô thấy con trai tôi giỏi quá, cô định gán nó cái bầu để cho thằng Quân nó cưới cô đúng không? Bác, con không có. Con thương anh Quân thiệt, con không có lấy ảnh vì tiền đâu bác. Bác tin con đi. Đương nhiên á là bây giờ chị yêu anh Quân không phải vì tiền rồi. Nhưng mà chị đợi cưới xong chị cũng hết tiền của anh Quân đúng không? Chị tính lấy cái bầu đó để ràng buộc ảnh hả? Đúng là đồ không biết xấu hổ. Tôi không biết thằng Quân nhà tôi thích cô ở cái điểm nào nữa. Tôi cũng thừa biết gia đình cô nghèo, không có tới một xu. Rồi đây á,
Thằng Quân tôi cưới cô về á, không biết cô có tạo nên sự nghiệp cho nó hay không, hay là nó phải nuôi cô, nuôi gia đình cô suốt đời. Cô coi thử cô có xứng đáng với thằng Quân nhà tôi không hả? Đây, cô nhìn đây, đây là My, học cao, gia cảnh lại tốt, với lại còn biết giữ mình nữa. Người như vậy mới xứng đáng là con dâu của tôi đó. Nếu như cô My ở đây là người đàng hoàng thì cho tôi hỏi, người trong những tấm hình này là ai? Cái gì đây? Chuyện này là sao hả? Nè cô kia, cô là ai mà cho đây vu khống cho người khác vậy hả? Con chào cô. Con xin tự giới thiệu, con là Kỳ Thư, là tổng giám đốc của công ty mà Quân và Ngọc đang làm việc. Nếu như Ngọc có bầu trước khi cưới là không đàng hoàng thì con trai của cô cũng là người góp một phần DNA cho đứa trẻ đó, chẳng lẽ cũng không đàng hoàng sao? Nếu như vậy thì chắc là công ty của con không có cần một người không đàng hoàng như con trai cô đâu. Còn nếu cô nói Ngọc không xứng đáng với con trai quý báu của cô vì Ngọc nghèo thì con xin cho cô biết luôn, thật ra tiền lương của Ngọc hiện nay đang nhiều gấp đôi tiền lương của Quân đó cô. Có những người không sinh ra từ vạch đích, nhưng khi họ nỗ lực thì sẽ có thể đạt được nhiều hơn kể cả những người có sẵn nữa. Còn cô nữa, tôi kêu cô lên phòng nhân sự sao cô không lên? Tôi đã báo với phòng nhân sự là chuẩn bị tiền cưới và tiền sinh sản cho cô rồi đó, phải lên nhận chứ. Có thai rồi mà còn tăng ca, ăn uống khô khan thế này. Phòng nhân sự hả? Em chuẩn bị tiền cưới và tiền sinh sản cho bạn Ngọc phòng marketing. Tí nữa bạn Ngọc sẽ lên gặp em. À, và chuyển hình thức làm việc của bạn Ngọc sang làm việc tại nhà. Đang trong kỳ thai sản, không có nên đi lại nhiều. Ủa chị, em tưởng chị định đuổi việc em, cho nên em cố làm hết việc rồi em mới lên gặp phòng nhân sự. Ai nói là tôi muốn đuổi việc cô? Tôi kêu cô lên phòng nhân sự, nhận lương, nhận tiền, rồi về nhà là để làm việc tại nhà. Từ nay không cần lên công ty làm gì nữa. Em cảm ơn chị nhiều nha chị Thư. Có những người thật ra mới là không đàng hoàng, nhưng lại thích đi đặt điều nói xấu người khác. Chẳng lẽ không sợ nghiệp quật sao? Ủa mẹ, sao mẹ lại ở đây? Con đã nói với mẹ rồi, con sẽ làm đám cưới với Ngọc. Con sẽ nắm tay Ngọc và đi cùng với con đến suốt cuộc đời này. Con sẽ cho Ngọc một cái đám cưới thật là đàng hoàng. Anh Quân, anh nói gì kỳ quá vậy? Tôi nói vậy mà cô không hiểu hả? Cô đừng có tưởng mẹ tôi nhẹ dạ cả tin, rồi cô muốn nói gì nói để mẹ tôi làm theo. Tôi biết hết tất cả những chuyện xấu xa mà cô làm rồi. Tôi sắp đám cưới với Ngọc, mong cô đừng có làm phiền gia đình của tôi nữa. Bác con. Còn những tấm hình này cô giải thích sao đây hả? Bác, Tôi không muốn nhìn thấy cô ở đây nữa. Đi.
Quân, mời cô ra khỏi công ty của tôi. Em xin lỗi tổng giám đốc vì chút chuyện gia đình á mà làm ảnh hưởng tới công việc của công ty. Không có gì đâu. Tất nhiên, nhân viên của tôi sẽ luôn bảo vệ, không để ai ăn hiếp được. Con xin phép. Con trai Ngọc. Dạ. Mẹ xin lỗi con. Các con cứ hạnh phúc cho mẹ vui nha. Dạ, con cảm ơn mẹ. Con cảm ơn bác. Ừ. Dạ, con cảm ơn mẹ.